Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu cách làm món chả trứng hấp chay, một món ăn thanh đạm, dễ làm nhưng ăn rất ngon, không thua gì chả trứng mặn luôn. Bề ngoài nhìn cũng ngon bắt mắt y như là chả mặn vậy đó, rất phù hợp cho những bữa ăn chay hay khi bạn muốn đổi vị cho cả nhà. Mời các bạn hãy cùng mình chuẩn bị nguyên liệu và bắt tay vào làm ngay để gia đình thưởng thức nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sơ chế các nguyên liệu. Đây là 15g nấm mèo khô, mình đã ngâm nở và rửa sạch. Tiếp theo mình cắt nấm mèo thành sợi, xong rồi cắt nhỏ lại. Bún tàu thì mình dùng một lọn nhỏ khoảng 60g, cũng ngâm trong 15 phút, sau đó vớt ra và để ráo nước. Cà rốt thì mình dùng một củ nhỏ, bào vỏ, rửa sạch và cắt thành miếng như thế này. Và mình cắt hạt lựu ha. Dùng thêm một ít nấm đùi gà, mình dùng một cây nấm đùi gà nhỏ, cũng cắt dọc xong rồi cắt hạt lựu luôn. Mình dùng kéo cắt bún tàu thành những đoạn ngắn khoảng 2cm là vừa ha. Băm nhỏ một củ hành tím khoảng 15g. Bạn có thể thay thế bằng hành bơ rô nhé. Nguyên liệu chính cho món này là đậu hũ. Mình dùng loại đậu hũ vừa, không quá cứng cũng không quá mềm. Dùng loại medium firm. Có bán rất nhiều ở các chợ châu Á. Nếu bạn ở Việt Nam thì dùng loại đậu hũ trắng. Loại dùng để nấu canh là được nha các bạn. Cho đậu vào thố nè. Có thể tán nhuyễn qua rây cho đậu mịn, hoặc là dùng tay bóp cho nhuyễn là được. Tiếp theo mình cho vào chảo một muỗng canh dầu. Cho hành tím vào phi thơm. Kế đến mình cho nấm đùi gà nè, rồi đến nấm mèo vào. Xào lên cho nấm thơm là được, không cần phải chín kỹ nha. Tiếp theo mình cho nấm đã xào vào chung với đậu hũ. Rồi đến cà rốt cắt hạt lựu. Rồi mình cho gia vị vào gồm có 3 muỗng cà phê bột nêm chay, 2 muỗng cà phê đường, 3 muỗng cà phê nước mắm chay, nửa muỗng cà phê tiêu, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt, nửa muỗng cà phê bột Sazon. Bột này để nhằm tạo màu vàng nhẹ giống như màu của trứng á. Bạn có thể thay thế bằng bột màu điều hoặc là dầu màu điều cũng được ha. Cuối cùng là 3 muỗng canh vung bột bắp hoặc là bột năng đều được. Trộn hỗn hợp lên cho thật là đều. Mình quên cho bún tàu nha. Cho bún tàu vô rồi mình trộn đều lại một lần nữa ha các bạn. Mình dùng ở đây là khuôn silicon chịu nhiệt có đường kính là 9 inch, khoảng 22cm đó. Khuôn silicon thì không cần phải quét dầu, nhưng mình quét một chút xíu cho chắc nha. Bạn có thể dùng khuôn nào cũng được, nhưng nhớ quét dầu để chống dính nha các bạn. Mình cho hết hỗn hợp vào khuôn này nha. Nhớ dàn đều và ép chặt xuống để miếng chả được giã. Trên bề mặt thì các bạn can ra cho bằng phẳng nha. Rồi mình cho vào sửng, hấp với lửa vừa trong 30 phút.
Pha hỗn hợp để quét mặt chả gồm có 1 muỗng cà phê bột bắp, 2 muỗng canh nước, 1/3 muỗng cà phê bột sa-ron, 1 muỗng cà phê màu dầu điều, rồi hòa tan. Nếu không có bột sa-ron, các bạn có thể thay thế bằng bột màu điều hoặc là dầu màu điều cũng được. Sau 30 phút, chả cũng khô mặt rồi. Mình lấy hỗn hợp đã pha lúc nãy, rưới đều lên mặt chả, đậy nắp và hấp thêm 10 phút nữa. Dùng xiên que xăm thử, nếu không còn dính que nữa là chả đã chín rồi. Tùy theo độ dày mỏng của chả mà thời gian hấp có thể khác nhau, nên các bạn nhớ chú ý nha. Mình mở nắp ra nè, chả đã chín rồi các bạn, nhìn đẹp chưa nè, giống y như chả trứng mặn luôn ha. Mình lấy ra chờ nguội rồi cắt ra cho các bạn xem nè. Ngon chưa nè các bạn? Chả này mình ăn với cơm, chan một chút nước mắm chua ngọt. Bạn nào ăn chay thì dùng nước mắm chay nha. Mình ăn kèm với dưa leo, một ít rau thơm, rất ngon. Gia vị nêm nếm vừa phải, mà mình có thể ăn không cũng không bị mặn. Thêm một chút nước mắm chua ngọt rất hợp và đậm đà. Béo thơm của đậu hũ, giòn của nấm, của bún tàu, ngon không thua gì chả mặn. Có thể ăn nhiều mà không bị ngán, không sợ tăng cân. Chúc các bạn làm và thưởng thức thật ngon miệng nhé. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha. Thank you.